kết nối, chia sẻ những kinh nghiệm hay trong nuôi trồng thủy sản, đưa những mô hình hay, thực tế đến với bà con để cùng nhau tiến bộ và làm giàu trên mảnh đất quê hương mình. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để nhận được nhiều video hay nhé! Thưa quý khán giả, thưa bà con nông dân, mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp là mô hình được đánh giá mang tính bền vững, thân thiện với môi trường, sản phẩm thì đa dạng, ít rủi ro. Chương trình kỳ này, chúng tôi xây dựng chủ đề giải pháp nâng cao hiệu quả mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp. Chương trình sẽ tập trung tư vấn và giải đáp những thắc mắc của bà con xung quanh những vấn đề về kỹ thuật như là thiết kế công trình, xử lý nước, chọn giống, ương, chăm sóc, quản lý, phòng bệnh và đặc biệt là các giải pháp để phát triển mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp theo hướng hữu cơ. Tuy nhiên thì theo dự báo trong thời gian tới thì thời tiết và dịch bệnh trên tôm sẽ diễn biến rất phức tạp. Bên cạnh đó thì vấn đề ô nhiễm môi trường ngày càng nghiêm trọng đã làm ảnh hưởng rất lớn đến hiệu quả của mô hình này. Và để không ảnh hưởng đến việc sản xuất của bà con thì Thạc sĩ Hồ Minh Phú sẽ có một vài thông tin cụ thể về tình hình phát triển mô hình này trong năm 2021 cũng như là một số giải pháp trong thời gian tới nhằm định hướng phát triển sản xuất mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp phát triển ổn định. Xin được mời Thạc sĩ. Kính thưa bà con nuôi tôm, thì đến thời điểm hiện tại đó thì cái vụ mùa sản xuất nuôi trồng thủy sản của năm 2021 đã khép lại. Chúng ta bắt đầu chuẩn bị cho cái vụ mùa sản xuất mới cho năm 2022. Như vậy thì để chuẩn bị cho năm 2022 này đó thì tôi cũng có một cái vài cái khuyến cáo đây. Cái thứ nhất là chúng ta biết là cái mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp đó, thì nó phụ thuộc rất nhiều vào cái thời tiết, khí hậu và cái chất lượng của nguồn nước. Cái thứ ba đó là con giống. Cho nên để chuẩn bị tốt cho vụ mùa này đó thì cái thứ nhất là cũng rất mong bà con chúng ta là phải theo dõi cái lịch thời vụ của ngành nông nghiệp khuyến cáo. Thì đối với cái mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp đó, năm nay thì chúng tôi khuyến cáo đối với khu vực phía nam quốc lộ 1A của tỉnh đó, thì chúng ta sẽ bắt đầu thả giống vào tháng 12 năm 2021 tới tháng 8 năm 2022. Còn riêng đối với cái vùng phía bắc quốc lộ 1A là do chúng ta cũng phải ảnh hưởng của việc điều tiết nước, cho nên đó, là chúng ta sẽ thả giống chậm hơn một tháng so với khu vực phía nam, là chúng ta thả vào tháng 1 năm 2022 cho đến tháng 8 năm 2022. Đó là cái thứ nhất, còn phải lưu ý theo dõi. Thứ hai là chúng ta phải thường xuyên theo dõi những cái thông tin dự báo khí tượng thủy văn, và chúng ta theo dõi đặc biệt là những bà con nuôi tôm ở khu vực phía bắc đó, chúng ta phải theo dõi cái lịch điều tiết nước của ngành chức năng đã thông báo trên đài phát thanh truyền hình tỉnh để chúng ta chủ động chuẩn bị cho vụ mùa. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai như tôi đã nói thì ngoài vấn đề nước thì vấn đề con giống là cực kỳ quan trọng. Cho nên chúng ta phải lựa những cái cơ sở có uy tín để chúng ta gửi gắm, và chúng ta lựa chọn con giống đạt chất lượng để chúng ta thả nuôi. Cái thứ ba là chúng ta phải chuẩn bị cái công trình ao nuôi. Ở đây là hiện nay thì ngành khuyến nông cũng như chi cục thủy sản cũng đang đẩy mạnh khuyến cáo bà con nuôi tôm hai giai đoạn. Giai đoạn đầu là chúng ta phải chuẩn bị kỹ cái ao dèo để chúng ta dèo tôm để nhằm sao mà nâng cao cái tỷ lệ sống, và chúng ta quản lý được cái giai đoạn mà nó dễ tôm nó dễ bị bệnh đó, để chúng ta có được cái tỷ lệ sống nó cao để chúng ta đưa vào giai đoạn 2 nuôi thưa ra để chúng ta có cái size lớn. Xin được cảm ơn Thạc sĩ Hồ Minh Phú về những thông tin vừa rồi. Thưa kỹ sư Nguyễn Đức Khoa, hiện nay thì mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp đang gặp nhiều khó khăn. Vậy theo kỹ sư thì có một số giải pháp cơ bản nào để phát triển mô hình này trong thời gian tới? Xin được mời kỹ sư. Thì bà con biết đó là thì trong những năm gần đây thì chúng tôi cũng có những cái giải pháp để giúp cho bà con chúng ta làm cho nó hiệu quả. Thì cái quy trình chúng tôi khuyến cáo bà con đó là quy trình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp là 2 giai đoạn khép kín, tức là chúng ta hạn chế sâu ra sâu vô. Và cái giải pháp thứ ba là chúng ta phải bổ sung những cái sản phẩm vi sinh hoặc là kết hợp với sản phẩm công nghệ sinh học để làm sao cho cái môi trường nó sạch và thông thoáng, tạo được thức ăn tự nhiên cho con tôm. Thì trên cái cơ sở mà chúng tôi áp dụng cái giải pháp đó, thì năm 2020 thì thành công của cái dự án 80 hectare của xã Định Thành là năng suất được tăng lên thấy rõ rệt. Tức là trung bình theo trước khi chúng tôi thực hiện dự án là năng suất là khoảng tầm 150 đến 250 kg trên hectare trên một năm. Tuy nhiên sau khi dự án thì mấy anh em thống kê tổng kết con số thực tế là cái năng suất là tăng lên từ 350 đến 450 kg trên một hectare. Dạ, xin được cảm ơn kỹ sư Nguyễn Đức Khoa. Thưa Thạc sĩ Hồ Minh Phú, một khán giả nhờ Thạc sĩ tư vấn là
làm thế nào để chọn được con giống đạt chất lượng nhưng phù hợp với thực tế sản xuất của nông dân hiện nay? Xin được mời thạc sĩ. Kính thưa khán giả, thì cái câu hỏi này rất là hay. Thì như chúng ta đã biết thì trong cái ngành nông nghiệp của chúng ta đó, thì ông bà ta thường nói là để sản xuất tốt thì là nhất giống, nhì phân, tâm cần tưới nước. Thì tôi nghĩ là trong cái sản xuất nuôi trồng thủy sản nói chung và nuôi tôm nói riêng á, thì cái chất lượng con giống như tôi đã nói ban đầu á, là đóng vai trò rất là quan trọng. Mình chọn được cái con giống mà có cái chất lượng tốt á, thì cái khả năng thành công nó đã trên 60%. Cái phần còn lại là do cái quá trình chăm sóc, quản lý của chúng ta. Để chọn được cái chất lượng con giống tốt đó, thì tôi khuyến cáo như thế này. Chúng ta sẽ có hai cách thôi. Cái thứ nhất thì qua thực tế chúng tôi thấy rằng là bà con sẽ gửi gắm cái niềm tin vào những cái doanh nghiệp, những cơ sở sản xuất mà chúng ta quen biết, họ làm ăn uy tín, để chúng ta đặt niềm tin vô, chúng ta thương lượng giá cả rồi thì chạy giống người ta tự kiểm tra chất lượng trước khi người ta cung cấp cho người dân, là cái thứ nhất. Cái thứ hai thì bà con chúng ta sẽ không nhất thiết là ở một cái doanh nghiệp hay một cái cơ sở nào đó, nhưng mà chúng ta sẽ trực tiếp đến cơ sở đó để chúng ta lựa chọn. Lựa chọn ở đây thì chúng ta có hai cách. Một là chúng ta lựa chọn bằng cảm quan. Thứ hai là chúng ta nhờ cái sự hỗ trợ từ các cái máy móc thiết bị bằng kiểm tra PCR để chúng ta khẳng định được cái chất lượng trước khi thả. Tuy nhiên ở quan điểm cá nhân tôi đóng vai trò là cơ quan quản lý thì tôi rất mong muốn là bà con chúng ta phải mạnh dạn. Vì vậy con giống là đây là cái vụ mùa đầu tiên của năm 2022, nó rất là quan trọng. Bà con phải trực tiếp đến doanh nghiệp, đến cơ sở sản xuất giống để chúng ta chọn bằng cách cảm quan. Thứ hai là chúng ta bóc mẫu đi xét nghiệm. Bởi vì sao? Chúng ta có tiền trong túi, chúng ta đi lựa hàng hóa thì chúng ta phải thể hiện cái quyền của chúng ta. Chứ chúng ta mà cứ theo cái kiểu cũ, chúng ta cứ nghe người này người kia giới thiệu là chúng ta không đến chọn mà chúng ta cứ gửi gắm, thì bên cạnh những cái doanh nghiệp cơ sở làm ăn chân chính thì bà con biết rồi, cái chuyện làm ăn kinh tế mà, thì cái gì nó gian dối được thì nó sẽ gian dối. Và cái điều này là cái điều mà khi mà đi tập huấn này nọ chúng tôi nói rất nhiều, và chúng tôi rất hy vọng rằng bà con phải đồng hành cùng với nhà nước, chứ một mình nhà nước để cùng hỗ trợ quản lý thì nó không đạt được cái yêu cầu. Do đó qua chương mục lần này chúng tôi rất mong muốn một lần nữa là chúng ta có tiền trong túi thì không có lý do gì chúng ta không thể hiện cái quyền của chúng ta để chúng ta đến, và qua mỗi một lần chúng ta đi chọn giống như thế thì chúng ta sẽ nâng cao được cái kỹ thuật của bản thân mình, cái kinh nghiệm đó. Rồi mình về mình truyền dạy lại trong cái hợp tác xã, tổ hợp tác của chúng ta để cùng đồng hành, cùng các bà con nông dân cùng nhau kết hợp để đồng hành để tiến bộ. Thì chắc có lẽ là trong chuyên mục này tôi nói gọn như vậy. Thì còn nếu mà con cần có sự hỗ trợ nào thì có thể liên hệ với trung tâm khuyến nông hoặc là chi cục thủy sản để chúng tôi tiếp tục hỗ trợ để chọn được cái con giống tốt nhất, giúp cho cái vụ mùa nuôi tôm đầu năm 2022 này nó đạt thắng lợi lớn. Xin hết. Xin được cảm ơn thạc sĩ Hồ Minh Phú. Thưa quý khán giả, thưa các diễn giả, là ông Võ Văn Chiến ở ấp 19 xã Phong Tân, thị xã Giá Rai có câu hỏi là: tôi đang nuôi tôm nhưng trong ao thường có hiện tượng nước phát sáng và có nhiều con suối nước. Vậy xin hỏi nguyên nhân và cách khắc phục hiện tượng này như thế nào? Với câu hỏi này thì xin được mời kỹ sư Nguyễn Đức Khoa sẽ tư vấn cho khán giả. Trước hết cũng xin cảm ơn câu hỏi của anh Chiến. Thì cũng anh Chiến với bà con nuôi tôm Quảng Canh cải tiến kết hợp đó cũng biết rồi, tức là trong quá trình mà bà con nuôi tôm, đặc biệt là những cái tháng mà đầu vụ, ví dụ tháng 1, tháng 2, tháng 3, thì đây là những cái thời điểm mà cái độ mặn nó cao, trung bình là khoảng tầm 20 đến 30 phần ngàn đối với những cái vùng mà chiên tôm Quảng Canh cải tiến kết hợp. Thì khi mà độ mặn cao á, thì nước chúng ta nó sẽ rất dễ phát sáng. Nó sẽ có hai cái nguyên nhân chính đây. Thứ nhất là phát sáng do tảo, thứ hai là phát sáng do phosphor. Thì khi mà bà con gặp cái trường hợp mà nếu như nước phát sáng thì đối với mô hình nuôi tôm thâm canh, bán thâm canh thì người ta sẽ rất sợ. Bởi vì khi nuôi tôm thâm canh, bán thâm canh á, nếu cho con tôm nó ăn buổi tối thì sợ con tôm nó sẽ nhát và nó không ăn, nó làm dư thừa thức ăn, nó làm ô nhiễm môi trường. Tuy nhiên đối với mô hình nuôi tôm Quảng Canh cải tiến kết hợp á, thì đối với cái trường hợp mà nước phát sáng á, thì chỗ anh Chiến cũng như là bà con chúng ta cứ yên tâm và chúng ta cứ để bình thường, không cần phải xử lý. Nếu như bà con cảm thấy con tôm chúng ta phát triển tốt và con tôm sáng bóng bình thường thì chúng ta không cần phải xử lý. Còn trường hợp bà con cảm thấy mà muốn xử lý mà để cho yên tâm và cho nó mau hết thì bà con cũng có thể là chúng ta sử dụng những cái dòng vi sinh nó có chất lượng của những công ty có thương hiệu uy tín trên thị trường để chúng ta xử lý làm sao cho cái môi trường nó ổn định, tạo nó ổn định. Thì trong vòng 1 tuần đến 10 ngày thì cái nước nó sẽ tự động nó hết phát sáng. Đó là cái ý thứ nhất của chỗ anh Chiến. Và ý thứ hai thì ở trong cái môi trường nuôi á,
thì thường là đối với mô hình nuôi tôm quảng canh, mà đối với không riêng cho ao Chiến mà những cái ao tôm khác, khi mà anh lấy nước trực tiếp từ bên ngoài vào trong cái ao nuôi của mình thì không chỉ có sứa hoặc là trứng nước không đâu, mà sẽ có những cái đàn tôm dắt giáo hay là tôm tích hay là những cái ốc đinh, nó làm cho cái môi trường nuôi của mình nó không tốt. Chính vì cái điều kiện đó thì để khắc phục cái tình trạng này thì trong những cái lớp tập huấn của khuyến nông hay là các cái chương trình dự án của khuyến nông mà chúng tôi đang làm thì luôn khuyến cáo bà con làm sao mà chúng ta thiết kế được hệ thống công trình ao nuôi, là cố gắng là bây giờ là phải có được ao lắng, ao ương và ao nuôi, để làm sao chúng ta chủ động được khi mà bơm nước vào trong cái ao lắng, chúng ta xử lý ao lắng xong đưa vào ao nuôi thì nó sẽ hạn chế địch hại. Còn trường hợp bà con chưa có ao lắng thì ở đây chúng tôi cũng tư vấn một cái mẹo nó nhỏ thôi. Bây giờ khi mà anh lấy nước anh bơm nước vào, đặc thù của cái vùng Giá Gai chỗ ấp anh đang ở là chúng ta bơm bằng máy, thì anh có thể là anh bơm qua một cái ống lược khoảng 15 m, chiều dài 15 m, và anh có thể bỏ ở trong đó khoảng 5 m vỏ chấu, tức là 1/3 chiều dài của cái ống lược này. Để đây là một cái thủ công thôi, nhưng mà khi mà anh bơm nước anh bịt đầu ống lại và cái vỏ chấu này nó sẽ đánh bể những cái ấu trùng của trứng nước hoặc là ấu trùng của những con sứa, nó sẽ làm hạn chế cái địch hại trong cái ao nuôi của anh. Thì đó là một số cái chia sẻ mà tôi cũng muốn chia sẻ với chỗ anh Chiến cũng như là bà con. Thì chúc anh Chiến có thông tin rồi anh xử lý cho nó có hiệu quả. Xin cảm ơn anh. Dạ, xin được cảm ơn kỹ sư Nguyễn Đức Khoa. Xin kỹ sư cho biết là mục đích chính của mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến 2 giai đoạn và kỹ thuật cải tạo ao ương tôm giai đoạn 1. Xin được mời kỹ sư. Mục đích chính của cái mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến 2 giai đoạn thì bà con biết rồi, tức là thì nếu như bà con sản xuất theo cái cách truyền thống, mà cách truyền thống quảng canh cải tiến là thường là bà con là thu tỉa thả bù và thả thẳng, không có ương dèo. Và nếu mà bà con có ương dèo thì cái kỹ thuật ương dèo thì cũng chưa đảm bảo đúng cái kỹ thuật. Thì chính từ thực tế đó thì chúng tôi cũng luôn khuyến cáo bà con làm sao là hiện nay là nuôi theo 2 giai đoạn. Và cái mục đích chính của nuôi tôm 2 giai đoạn này là chúng ta phải làm sao để trong giai đoạn đầu là con tôm nó đạt được cái tỷ lệ sống tốt nhất và con tôm nó sung nhất, để làm sao mà khi mà mình đưa ra ngoài ao nuôi giai đoạn 2 là thứ nhất là cá nó không ăn được, thứ hai là con tôm nó sẽ phát triển nhanh. Từ giai đoạn mình ương đầu nó dày, nhưng mà sau này cái mình đưa ra giai đoạn 2 là nó thưa lại thì nó sẽ mau lớn. Cái mục đích chính và mục đích duy nhất là làm sao chúng ta nâng được cái năng suất lên. Và để thiết kế được cái mô hình ương 2 giai đoạn này nó hiệu quả thì chúng tôi cũng chia sẻ tư vấn rất nhiều qua các cái trường khuyến nông định kỳ, hay là qua các cái lớp tập huấn của khuyến nông, hay là các cái chương trình hội thảo của Sở Nông nghiệp. Thì chúng tôi cũng thấy được một số cái hạn chế trong cái ương của một số bà con như thế này. Tức là trong quá trình ương tôm vẫn còn một số bà con là chúng ta chưa nắm được kỹ thuật, thì bà con chỉ quay những cái lưới ở diện tích rất là nhỏ, khoảng chừng là 15-20 mét vuông thôi, mà bà con thả ở trong đó khoảng 30.000 đến 50.000 con tôm, thì trong vòng 1 đến 2 ngày là con tôm nó sẽ hao, nó không có hiệu quả, nó sẽ chết. Và cái trường hợp thứ hai là khi bà con ương có ao ương, nhưng cái ao ương của bà con là vẫn còn để mặt chảng. Và khi mà ao ương này mà vẫn còn để mặt chảng thì ví dụ một công đất bà con ương thì cái diện tích đó là khoảng tầm hơn 1.000 mét vuông, hơn 1.000 mét vuông, thì bà con cứ nghĩ là bà con thả 30.000 con tôm vô thì mật độ là 30 con mét vuông. Nhưng khi bà con để cái chảng là nó sẽ có một số cái vấn đề là khi con tôm nắng nóng và những tháng 2, tháng 3, tháng 4 nắng nóng thì con tôm sẽ dồn xuống dưới mương hết. Mà mực nước ở trên chảng mà khoảng 2-3 tấc thì dồn xuống mương hết. Thì thay vì mình nghĩ là 20-30 con mét vuông thì nâng lên 70-80 con mét vuông, thì nó sinh ra cái chuyện là thiếu thức ăn và nó sẽ thiếu oxy, nó làm cho con tôm mình nó dễ nhiễm bệnh và nó hao. Đó là ương không có hiệu quả. Và cách ương hiệu quả ở đây thì chúng tôi cũng xin chia sẻ như thế này. Thì bà con đầu tiên chúng ta phải thiết kế được hệ thống công trình ao nuôi cho đảm bảo được cái mật độ. Thường là chúng tôi khuyến cáo là bà con nên chừa khoảng 5 đến 10% cái diện tích khu nuôi của mình để làm cái ao ương. Và nếu mà chúng ta ương trong ao thì cái ao mình phải ủi nó giống như một cái ao nuôi tôm công nghiệp, hoặc là cái ao nuôi cá để chúng ta bỏ cái chảng, để làm sao giữ được cái mực nước là từ 1,2 m tới 1,5 m. Và khi đó chúng ta ương với mật độ khoảng 30 con trên mét vuông trở lại thì ương nó mới có hiệu quả. Thì đó là cũng là một số cái thông tin để chia sẻ với anh, và chúc anh cũng làm ương dèo làm sao làm 2 giai đoạn cho nó có hiệu quả. Xin cảm ơn ạ. Xin kỹ sư cho biết là để quản lý môi trường ao nuôi tôm quảng canh cải tiến giai đoạn 2 cần làm những việc gì? Câu hỏi này thì xin được mời kỹ sư Nguyễn Đức Khoa sẽ giải đáp cho khán giả. Xin cảm ơn anh khán giả đã có câu hỏi về chương trình. Thì bà con nuôi tôm đối với mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến thì đến thời điểm này thì về cơ bản là bà con cũng đã biết cách để chúng ta xử lý và quản lý môi trường.
Tuy nhiên để bà con làm tốt hơn thì tôi xin chia sẻ bà con một số cái vấn đề bà con cần phải lưu ý để chúng ta có thể làm tốt hơn trong quá trình quản lý môi trường. Bởi vì bà con biết cái bệnh tôm là nó phụ thuộc vào 3 yếu tố. Thứ nhất là cái môi trường, thứ hai mầm bệnh, và thứ ba là sức đề kháng của con tôm. Và nếu như bà con bắt được con tôm giống tốt là coi như là sức đề kháng của con tôm mình nó bản thân là đã tốt rồi, và chúng ta kết hợp với chúng ta làm tốt cái quản lý môi trường nữa thì coi như là tỷ lệ thành công nó khoảng là trên 50%. Còn vấn đề mầm bệnh thì tôi cũng xin chia sẻ luôn, đối với mô hình nuôi tôm quán canh cải tiến kết hợp thì chúng ta không thể nào tránh khỏi mầm bệnh, mà bắt buộc là chúng ta phải sống chung với cái mầm bệnh này. Tuy nhiên mà chúng ta làm sao mà để cho con tôm nó không phát bệnh là chúng ta phải quản lý được môi trường tốt. Thì khi môi trường tốt thì sức đề kháng con tôm mới tốt. Thì chúng tôi xin lưu ý anh một số cái vấn đề sau đây. Đầu tiên là anh cũng phải trang bị cho mình được một số cái bộ đo môi trường, và chúng ta phải đo được tối thiểu là 3 yếu tố. Có rất nhiều nhưng tối thiểu anh phải đo được 3 yếu tố. Cái thứ nhất là cái độ pH, thứ hai độ kềm, và cái thứ ba nữa là chúng ta trang bị một cái bộ đo khí độc tổng. Để ví dụ pH thì có thể là mình đo sáng chiều, và độ kềm có thể một tuần đo một lần, và khí độc có thể một tuần đo một lần. Và đo độ pH này không phải là để cho chúng ta biết được pH là sáng là bao nhiêu, ví dụ sáng 7.5 chiều 8.5, sáng 7.5 chiều 8.5 là cái chuyện bình thường. Nhưng mà chúng tôi muốn anh đo để làm sao để biết được cái biên độ dao động của pH trong ngày. Nếu như pH trong ngày mà sáng chúng ta đo 7.5 mà chiều đo 9 chấm là cái môi trường nó sẽ có vấn đề, thì trong vòng 3-5 ngày con tôm nó sẽ hao, và chúng ta phải có giải pháp để chúng ta xử lý. Và chúng ta cũng phải đo độ kềm, bởi vì hiện nay thì đối với những cái đàn tôm mà chúng ta nuôi theo tôm theo thế hệ mới, tức là những đàn tôm gia hóa, là cần cái độ kềm rất là tốt. Trung bình nó phải là từ 100 đến 150 ppm thì con tôm nó mới phát triển tốt. Còn nếu như độ kềm mà ở những cái vùng mà phèn nhiều thì thường là nó dưới 50 hoặc là từ 50 đến 70 thì con tôm nó sẽ không phát triển tốt. Chính vì cái điều kiện đó sẽ làm cho con tôm nó sẽ dễ phát bệnh và nó chết. Và bên cạnh đó thì bà con cũng quan tâm đến khí độc. Mặc dù chúng ta nuôi tôm mật độ thưa, tuy nhiên mà để chúng ta nghĩ là cái không có cho ăn và không sử dụng cái mật độ những cái sản phẩm hóa chất thì khí độc nó không có. Tuy nhiên trong quá trình nuôi là cái phân tôm thải ra và những cái xác tảo tàn, và những trường hợp cộng với những trường hợp những cái ao mà có gông nhiều là nó sẽ làm cho cái môi trường của chúng ta nó xấu và có khí độc, cho nên phải cần kiểm tra những cái yếu tố đó. Thì để làm tốt vấn đề quản lý môi trường thì hiện nay đối với các mô hình nuôi tôm trong các cái dự án của Khuyến Nông chúng tôi đang làm là khuyến cáo là bà con là xài vi sinh định kỳ kết hợp với những cái dòng sản phẩm công nghệ sinh học để làm sao là tạo được cái nguồn thức ăn tự nhiên cho con tôm tốt. Và cái vi sinh này là giống như một cái lực lượng để chúng ta khống chế được cái mật độ vi khuẩn có hại lại, giảm cái mầm bệnh. Và cũng có một cái nhiệm vụ giống như của người giúp việc trong cái vuông, tức là phải quét dọn sạch cái vuông, hạn chế được cái mùn bão hữu cơ cũng như là hạn chế khí độc trong cái vuông. Thì đó là một số cái chia sẻ mà cũng chia sẻ với anh, thì chắc xin hết. Thưa quý khán giả, thưa các diễn giả, là ông Võ Văn Gương ở xã Long Sơn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh. Xin được nhờ kỹ sư khoa tư vấn giúp ông là tôm sú Mona ươm lên giống giá thành là bao nhiêu và mua ở đâu là tốt nhất, và con post giá thị trường hiện nay là bao nhiêu, và mật độ nuôi tôm công nghiệp thì nên nuôi bao nhiêu con trên 1 mét vuông là hợp lý nhất. Mong kỹ sư tư vấn giúp tôi. Rồi, chắc cũng xin cảm ơn chỗ anh Gương ha. Thì chỗ anh Gương với bà con có câu hỏi này nó cũng hay, nhưng mà vấn đề này nó cũng hơi nhạy cảm. Nhưng mà hai chỗ thạc sĩ Phú có chia sẻ bây giờ hiện nay kinh doanh thì tôm giống gia hóa thì bây giờ con bao nhiêu, thì cũng đây một số cái thông tin mà tôi nắm thôi, tức là dao động từ khoảng 139 đồng đến 170 đồng. Tùy theo công ty. Thì trong góc độ cái chương trình đồng hành cùng nhà nông thì chúng tôi không tiện nói tên, thì anh cũng thông cảm, nhưng mà dao động khoảng đó. Tuy nhiên thì cũng chia sẻ với anh luôn là hiện nay đối với con tôm giống gia hóa mà anh thả đối với mô hình nuôi tôm thâm canh với thâm canh chúng ta đang làm quảng canh cải tiến, nhưng mà anh có câu hỏi thì chúng tôi cũng chia sẻ luôn. Thì để giúp cho anh có được cái hiệu quả và rút ngắn được cái thời gian nuôi và giảm chi phí thì chúng tôi cũng khuyến cáo là anh cũng nên nuôi 2 giai đoạn. Tức là giai đoạn đầu anh có thể là thả ương mật độ là từ 30 đến 40 con mét vuông. Chúng ta ương một ao trong tầm khoảng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng. Đối với con sú truyền thống của mình thì chúng ta ương khoảng 2 tháng rưỡi đến 3 tháng thì sang ra thì nó mới có đủ kích cỡ để sang. Nhưng riêng đối với sú gia hóa thì khoảng tầm 1 tháng rưỡi đến 2 tháng là anh có thể sang ra rồi.
Thì khi mà chúng ta ương lúc đầu mật độ là 30 đến 40 con mét vuông, thì ương khoảng 2 tháng là anh sang ra mật độ khoảng 10 con đến 15 con mét vuông. Anh nuôi giai đoạn 2 thì nó sẽ giảm được cái chi phí. Thứ nhất là giảm chi phí, thứ hai nó sẽ giảm được cái rủi ro. Tức là khi mà mình ương, cái tiền chi phí để mình sử dụng cái thuốc nó sẽ ít. Thứ hai, nếu lỡ nó có rủi ro thì mình cũng khoanh vùng dập dịch được, nó dễ, chứ không để mình nuôi thả lúc 2-3 ao mình xử lý, rồi xử lý xong rồi cái nó tốn nhiều cái chi phí, rồi lỡ mà nó có dịch bệnh đó, thì mình sẽ khó khống chế quản lý. Thì đó là một số cái thông tin chia sẻ với anh. Rồi, xin cảm ơn anh ạ. Dạ, xin được cảm ơn kỹ sư Nguyễn Đức Khoa. Thưa quý khán giả, thưa các chị giả, là anh Nguyễn Vũ Linh, ngụ ở ấp 18, xã Phong Thành A, thị xã Giá Rai. Anh hỏi là hiện vuông tôm của gia đình có nhiều cỏ nước mặn và năng tượng xuất hiện rất nhiều. Tôi dự định là sẽ sử dụng thuốc diệt cỏ để xử lý tình trạng này. Thì xin hỏi có được không? Và với câu hỏi này thì xin được mời thạc sĩ Dương Minh Thùy sẽ tư vấn cho anh. Xin cảm ơn câu hỏi của anh Vũ Linh, ngụ ở ấp 18, xã Phong Thạnh A. Đối với mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến, hiện nay cái khó khăn nhất là bà con gặp phải là về kỹ thuật làm sao để hạn chế cái gông cũng như là cỏ, là năng thượng và các thực vật thủy sinh. Thì báo với bà con thế này, và cũng báo với anh thế này. Theo quan điểm riêng của tôi thì đối với mô hình này chúng ta không nên dùng hóa chất. Đây là một con dao hai lưỡi. Nếu anh diệt thì nó sẽ ảnh hưởng, nó khi phân hủy ra và nó ảnh hưởng tăng cái lượng khí độc lên, làm ảnh hưởng đến con tôm của mình. Cái thứ hai nếu như anh diệt hết là cái điều kiện của mình là không còn thức ăn tự nhiên, thì làm lúc đó là con tôm, con cá của mình, con cua của mình trong đó thì không có gì để ăn, nên là cái hiệu quả kinh tế không cao. Và nếu như đã cái vuông anh mà cái thực vật thủy sinh nó lên nhiều như là cỏ nước mặn với năng tượng lên, thì ở đây theo kinh nghiệm thì anh cố gắng là thứ nhất là dùng thủ công, là đối với cỏ thì chúng ta sẽ gom đóng lại để tạo cho nó phân hủy, và trừ diện tích nó khoảng cỡ 30%, nó phát triển ở 30%, thì năng tượng cũng vậy. Và hàng năm khi cải tạo ao khi thuốc cá bà con phơi vuông thì chúng ta nên là dùng cái dụng cụ là đẩy năng tượng, hoặc là mua máy cắt cỏ. Chúng ta cắt cỏ, cắt cái năng tượng cho nó nằm xuống, và khi mà anh tới mà có nước có độ mặn anh lấy vô thì bắt đầu một số nó sẽ chết, một số nó lên từ từ. Thì lúc đó là vừa tạo thức ăn tự nhiên và vừa tạo cái hệ sinh thái nó ổn định, giúp cho cái vụ tôm mới của anh nó đạt hiệu quả cao. Thì đó là những cái tư vấn của riêng tôi đối với anh. Xin cảm ơn anh ạ. Chia sẻ với thông tin bổ sung cho chỗ thạc sĩ Thùy, để cho anh Thùy với anh Phú biết là hiện nay cái dự án nuôi tôm kết hợp với trồng rừng sinh thái của Trung tâm khuyến nông đang thực hiện tại xã Lâm miền Tây của tổ chức GNDP tài trợ là 100 hectare, thì đó là hợp tác xã Thượng Điền. Thì trong hợp tác xã này là mấy anh em cũng đề xuất, và ở khuyến nông cũng thấy cái này cũng rất là hay, tức là mình đầu tư hỗ trợ một cái máy xới đất. Cái máy xới đất này có tác dụng là trong quá trình mà mình cải tạo là tức là mình sẽ xới, mình lặt cái lớp mặt đất đó, nó trục lại, trục cái đất lại là sao nó úp cái đất mặt xuống, đưa cái đất của ở dưới phía dưới lên. Thứ nhất là nó sẽ cải tạo được cái nền đất, nó làm cho cái dinh dưỡng nó khoáng hóa nó tốt. Thứ hai là nó cũng sẽ hạn chế vấn đề mà những cái mầm cỏ hoặc là mầm gông mà trong quá trình mà chúng ta làm vụ trước nó còn tồn lưu, thì đó là nó sẽ giải phóng được cái đó. Thì tuy nhiên thì để cho anh làm tốt thêm cái vấn đề này thì tôi nghĩ chắc cái vuông của anh thì nó cũng nước hơi cạn, cho nên là cỏ nước mặn nó mới có. Thì cố gắng sau khi mà chúng ta đầu tư được cái máy, hoặc là đi thông qua những cái mô hình có cái máy, anh về anh trục xới đất lại. Thì khi mình trục xới đất lại xong anh lấy nước vào, cố gắng thiết kế bờ bao công trình ao nuôi làm sao giữ được mực nước tối thiểu trên chản là phải là từ 5 tới 8 tấc. Thì khi mà nước cao có màu nước thì nắng ánh sáng sẽ không chiếu được tới đáy, thì cỏ nước mặn hay là những cái loại gông tạp hoặc là một số thực vật thủy sinh nó sẽ không phát triển được, nó không quang hợp để không phát triển được. Thì nó sẽ làm cho hạn chế vấn đề mà nó sẽ giúp cho cái môi trường ao nuôi của mình nó không có những cái thực vật thủy sinh nó có hại cho môi trường. Thì tuy nhiên đối với mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp thì chúng ta chống quá nó cũng không tốt, cho nên là mình phải có cái kế hoạch là chúng ta phải khoảng nào có năng tượng để làm giá thể cho tôm, và khoảng nào chống thì chúng ta cũng phải khống chế nó một cách hợp lý, chứ cũng không để trục cho nó chống bằng phẳng như cái ao nuôi công nghiệp thì nó cũng thật sự là cũng không hiệu quả. Thì anh cũng cố gắng chúng ta có thông tin và mình về mình áp dụng làm sao cho hiệu quả. Chắc xin cảm ơn. Xin được cảm ơn thạc sĩ kỹ sư Nguyễn Đức Khoa. Chương trình tọa đàm trực tiếp với chủ đề giải pháp nâng cao hiệu quả mô hình nuôi tôm quảng canh cải tiến kết hợp
xin tạm dừng. Anh Thùy xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý khán giả và bà con nông dân.